Chào mừng tất cả các anh em trên vlog Đại Hải Trình của Tùng Lâm, trên anh em rất là lâu của mình. Thì chúc cho các bạn có nhiều sức khỏe và follow ủng hộ cho Tùng Lâm về lần tới Odysee. Hello anh ơi, phóng viên tới Ai đây? What's up? What's up Tùng Lâm? Yeah, chào. Chúc mừng nha. Vâng. Cuối cùng ngày này cũng đến. Ok. Chào em. Ủa? Em con gì? Con này. Ui, Đẹp mắt, mắt, đẹp mắt, đẹp mắt. Không phải. Ôi tôi Lộc à? Tên Lộc hả? Đúng rồi. Mắt gì? Ok. Ơi, gì không biết hả? Con này dễ thương hơn này. Con này dễ thương hơn này. Xinh, con này xinh. Dơn, dơn. Ok, anh ngon nha. Ủa, Anh mắt rất hai ngon mặt em. luôn nè.
cái đĩa này 5 củ ấy. Tặng hai bạn. Cảm ơn nha. Love you. Bye bye. Vâng. Thứ sáu quay lại, mùng 6 quay lại. Thứ sáu quay lại. Trời ơi, cưng